nước trong veo. Một chiếc thuyền câu bé tèo tèo. Sóng biếc theo làn hơi gần nghe tí. Lá vàng trước gió sẽ như đưa vào tầng mây lơ lửng trời xanh ngắt. Ngõ trúc quanh có khách vắng teo. Tựa gối ôm cần lâu chẳng được ca đâu đắp đồng dưới chân nghe bèo. Giọng ngâm nghệ sĩ nhân dân Quách Thị Hồ vừa chuyển tới quý vị và các bạn bài Thu Điếu, một trong ba bài thơ thu nức tiếng của cụ Tam Nguyên Yên Đổ, Nguyễn Khuyến.